Mơ đi quậy vui quá à. Về ngủ ngon thiệt sự. Coi Facebook có cập nhật gì mới không ta. Cái gì? Mới có tháng 3 mà làm như là rằm tháng 7 gì á. Gì mà người âm đi lẫn lộn với người dương luôn. Ghê quá. Thôi xuống nhà làm tô mì gì đó sợ. 10 seconds later. Ây cha, làm tô mì cho ấm cái bụng coi. Gì mà không thấy vị gì vậy đó. Không lẽ alo mẹ, mẹ con biết là hôm qua mẹ không muốn cho con đi chơi mà con lỡ trốn ra, giờ con mới thấm mấy câu là gì cá không ăn muối cá ương, con cãi cha mẹ có ngày ép không. Con xin lỗi mẹ. Nani? Mẹ ơi, con xin lỗi nha. Tại con chưa bỏ bên gia vị vô nên không có vị gì hết. Mày khốn mày, chưa có gì làm lắm. Dạ, rồi nghe rồi. Gì mà nhầm con tí mà làm gì căng dữ ta. Mà khoan, con chưa an tâm. Thì ra thì test thử coi. Later. Đừng hai giật. Đứng đi không? Chụp hình lại, lớp Facebook mới được. Giờ caption ghi gì vậy ta? Caption ghi là... Gì Sơn Phúc gọi vậy? Alo? Alo, rảnh ông chú, qua chơi nha, qua chơi nha. Ê, ok, ok, come. Ok, ok, ok. 5 minutes later. Hey. Hello. Trời ơi, lâu quá gặp hoài. Đi, hôm qua chơi vui không? Trời, vui chứ, hôm qua đi. Phải. Siêu vui luôn. Phải vậy mới được chứ. Ê mà. Hả? Hôm qua tao quên kể mày này. Nói gì nghiêm túc vậy ba? Thì chuyện là hôm qua chơi về á, mẹ tao có đưa tao chết. Bạn vô tao không lấy cây hết trơn. Ê, mày tránh xa tao ra nha, mày tránh xa tao ra. Bình tĩnh. Mà mẹ tao đưa chết chuông, ăn phải cây hết trơn. Ây, cái gì thì nói trước đi, nói cho xong thành một câu đi, tự nhiên tách ra cái câu gì làm tao sợ. À, xin lỗi nha. Ừ. quên tao hai giặt rồi. Mày hai giặt sao mày nãy không nói luôn, đi điện thoại sao nãy gọi không nói luôn, để biết luôn ở nhà luôn, tự nhiên cái gì qua đây xong cái tao thành F1 rồi. Giờ dần sao đây? Trời ơi, tao thành F1 rồi. Mẹ ơi, con xin lỗi mẹ. Ủa, mà khoan. Tao ba mũi tao sợ gì nữa. Bây giờ tao không sợ luôn. Bây giờ trong phòng này không có 5 thằng F0 tao cũng chấp nữa. Mày thấy tao, một mình tao à, tao chấp hết. Đàm, 39 độ. Lo đi cho tao. Ê, cái chết tiệt này. Làm như ba mũi là bất tử vậy. Ủa, mình có F0 mà. Ôi, chạy em với, chạy em với, em đi theo với.